buồn. Cái chỗ kia nó có chỗ ngồi mà nó không ngồi. Dẹp được thì anh dẹp cho em cái, anh còn đấu ở đây làm gì nhỉ? Anh bây giờ anh có bên này anh dẹp vào để em đi cái, anh nháy cái gì em vào đến ngã ba kia rồi anh còn nháy cái gì nữa, đôm sao được? Cái xe chỗ này nó có dẹp như này rồi mà mình vào hẳn ngã ba đây rồi còn cố mà đấu vào nữa.